Tuổi thơ chúng ta, ai cũng trải qua những trò chơi dân gian như nhảy dây đá cầu, bắn bi trốn tìm, trò chơi con mực là một trò chơi trong nhân gian của xã hội Hàn Quốc và sau đây giới thiệu về các bạn trò chơi được nâng cấp bởi đạo diễn Hwang Jong Hyuk cùng dàn diễn viên Lee Jung Jae, Park Ha Soo, Oh Ai Ha Jun, Jung Ho Jeong, Oh Jeong Soo, Heo Sung Tae, Anupam Tripathi, Kim Joo Hyun. Có 156 người chơi và chỉ có một người chiến thắng. Người chiến thắng có thể mang về giải thưởng hơn 4,6 tỷ won. Những người bị loại đều bị mất mạng. Thanh phim review hôm nay sẽ mang đến cho các bạn một bộ phim đặc sắc của Hàn Quốc với sự tham gia của dàn sao nổi tiếng trong phim truyền hình mới nhất của Hàn Quốc và sau đây giới thiệu với các bạn tập 1 của trò chơi con mực. Lee Jung Jae hồi nhỏ luôn luôn thắng cuộc trong các trò chơi nhân gian, nhưng khi lớn lên, cuộc sống của anh ta lại ngược với hồi nhỏ, được như ý và đáng tự hào như vậy. Anh ta làm những công việc lặt vặt và ở với một người mẹ già, con gái anh ta phải ở với vợ khi hai vợ chồng ly hôn. Muốn dẫn con gái đi ăn, anh ta phải xin tiền tiêu vặt của mẹ, nhưng khi mẹ không có mặt, anh ta đã lấy thẻ tiết kiệm của mẹ và đi rút tiền để tiêu. Ở cây ATM, anh ta phát hiện mật khẩu đã thay đổi, cuối cùng anh tìm thấy mật khẩu là tuổi con của mình và anh ta đã rút được tiền. Muốn nhanh giàu có, anh đã mang số tiền đến trường đua ngựa và cá độ. Thật may mắn anh ta đã thắng một số tiền lớn, trúng quả đậm, anh ta đã bo cho cả nhân viên 10.000 won và điện cho con gái đi ăn. Không ngờ vừa ra tới cửa, anh ta đã gặp đại ca giang hồ đi xiết nợ. Anh ta sợ quá quay đầu bỏ chạy, trong khi chạy, anh va vào một người phụ nữ, nhưng rồi anh ta cũng không chạy thoát khỏi tay giang hồ, bắt buộc anh ta moi số tiền đã thắng bạc ra để trả nợ, nhưng số tiền đã không tránh mà bay. Nguyên nhân người phụ nữ va vào anh ta là cố ý và móc mất số tiền của anh ta. Kết cục chủ nợ bắt anh ra ký vào giấy bán nội tạng nếu không trả được nợ. Bí quá mặt dày, anh ta lại quay lại quầy thu ngân đòi lại 10.000 won vừa cho cô nhân viên để lấy tiền gấp quà cho con, nếu không anh ta chẳng có gì cho con gái cả. Cuối cùng anh ta cũng gấp được quà rồi dẫn con gái đi ăn. Khi con gái tò mò mở chiếc hộp quà, không ngờ bên trong lại là một chiếc bật lửa mang hình khẩu súng, rõ ràng không hợp, con gái đã trả lại cho anh ta. Khi đưa con gái về cho vợ, anh ta ra ga tàu và lại đen đuổi khi bị lỡ chuyến. Anh ta bèn ngồi ghế đá để chờ. Có một người đàn ông rất lịch sự mang cặp đến gặp anh ta và rủ anh ta chơi trò chơi, nếu thắng, sẽ được 100.000 won. Thật bất ngờ, một người siêu trò hồi nhỏ như anh ta lại liên tục thua và nhận nhiều cái tát. Cuối cùng anh ta và thắng được một ván, định tát lại cho đỡ tức, nhưng anh chàng lịch sự lại đưa cho anh ta 100.000 won như đã hứa. Thấy Lee Jung Jae ham tiền, lịch sử liền bóc phốt ra rằng Lee Jung hôm nay đã ký một thỏa thuận bán nội tạng, nhưng không trả được nợ hàng trăm triệu won, và nếu tham gia trò chơi của chúng tôi, anh sẽ có cơ hội trả nợ. Trước khi đi anh ta đưa cho Lee Jung một tấm danh thiếp có số điện thoại, và khi cần có thể liên hệ với anh ta. Tạm biệt Lee Jung bèn về nhà, mang số tiền kiếm được đi mua cá mang về ăn mừng với mẹ già. Dọc đường anh ta còn cho cả chú mèo hoang một khúc cá. Người mẹ già không vui và rất lo lắng thấy con mang về nhiều tiền mà trên người đầy vết thương. Mẹ anh thông báo cho anh biết rằng nếu không có tiền nuôi con gái anh sẽ đi với cha dượng sang Mỹ. Dù có khó khăn nhưng anh vẫn thương con. Không có con đường nào khác, anh ta bèn bấm số trên danh thiếp. Sau đó một chiếc xe đã đến, đón anh ta lên xe, một làn khói có thuốc mê bốc lên, anh ngất xỉu. Tỉnh lại, anh thấy mình ở một nơi hoàn toàn xa lạ, cùng rất nhiều người khác trên các tầng giường như xếp cá trong các kho đông lạnh vậy. Nơi đây anh ta gặp rất nhiều người, có ông già số 1 bị u não, áo có cô gái ăn trộm tiền của anh ta cũng ở đây, có anh bạn cùng xóm học đại học giỏi nhất hồi xưa bây giờ cũng ở đây. Gặp lại cô gái ăn cắp, Lee Jung đòi lại tiền, cũng không được, những người áo đỏ đã đứng ra sắp xếp và thông báo chương trình các trò chơi cho mọi người, và người thắng cuộc cuối cùng, người chơi thứ hai không phát hiện được và Lee Jung đã đứng dậy tiếp tục trò chơi. Dưới sự giúp sức của bạn chơi, Lee Jung đã về tới đích. Sau bao nhiêu người đã ngã xuống còn lại một số người khi đã vượt qua vạch về tới đích. Đây là một trò chơi cực kỳ tàn bạo, coi rẻ mạng người của những người giàu có bệnh hoạn, kẻ thắng được tiền, kẻ thua thì trả giá mất mạng, và cũng là con đường cùng của những con người không lối thoát. Và tiếp đến còn những trò gì nữa, mời các bạn đón xem tập 2 nhé, nhớ giúp đăng ký nhé.